Có người từng nói rằng điều đau lòng nhất trên đời không phải là mất đi người mình yêu, mà là đến khi mất rồi mới nhận ra mình đã từng vô tâm với họ. Trong cuộc sống, không ít người sẵn sàng hy sinh cả tuổi thanh xuân để nuôi con khôn lớn. Người mẹ có thể nhịn ăn, nhịn mặc, làm lụng quần quật từ sáng đến tối, chỉ mong con có một tương lai tốt đẹp. Nhưng chớ trêu thay, khi con trưởng thành, lập gia đình, chính người mẹ ấy đôi khi lại trở thành người bị xem là thừa, là gánh nặng, là nguyên nhân khiến hạnh phúc của con bị xáo trộn. Hôm nay, tôi muốn kể cho các bạn nghe một câu chuyện. Một câu chuyện không phải để lên án bất kỳ ai, mà để mỗi chúng ta soi lại chính mình. Bởi biết đâu, ở đâu đó quanh ta, vẫn có những người mẹ đang lặng lẽ khóc trong chính căn nhà mà cả đời họ đã đánh đổi tất cả để gây dựng. Có người từng nói rằng, trên đời này không có tình yêu nào vô điều kiện hơn tình yêu của mẹ dành cho con. Người mẹ có thể nhịn đói để con được ăn no, thức trắng nhiều đêm khi con đau ốm, chấp nhận làm những công việc nặng nhọc nhất để con được cắp sách đến trường. Điều kỳ lạ là dù đã hy sinh cả tuổi thanh xuân, cả sức khỏe và những ước mơ của mình, mẹ vẫn luôn nghĩ mình làm chưa đủ. Thứ mẹ mong chờ không phải là tiền bạc, nhà cao cửa rộng hay sự báo đáp lớn lao. Điều mẹ mong chỉ đơn giản là đến một ngày tóc bạc trắng, vẫn còn được con gọi một tiếng mẹ, vẫn còn được ngồi cạnh con trong bữa cơm gia đình và được nhìn thấy con sống hạnh phúc. Thế nhưng cuộc đời không phải lúc nào cũng đẹp như những điều người ta vẫn mong. Có những người mẹ dành cả đời để vun vén cho con, cuối cùng lại trở thành người cô đơn nhất khi con trưởng thành. Câu chuyện hôm nay là một câu chuyện như thế. Nó không nhằm trách móc bất kỳ ai, mà chỉ mong mỗi chúng ta, sau khi nghe xong, sẽ biết yêu thương cha mẹ nhiều hơn khi vẫn còn có cơ hội. Ngày bà Lan tiễn con trai lên thành phố nhập học đại học là một ngày đầu thu nhiều gió. Trên chiếc xe khách cũ kỹ, Minh háo hức nhìn về tương lai phía trước, còn bà Lan chỉ lặng lẽ nhìn theo con với ánh mắt vừa tự hào vừa lo lắng. Khi chiếc xe chuyển bánh, bà cố mỉm cười, vẫy tay thật lâu cho đến khi chiếc xe khuất hẳn sau khúc cua. Chỉ đến lúc không còn nhìn thấy con nữa, bà mới đưa bàn tay gầy guộc lên lau nước mắt. Trong túi áo bà khi ấy chỉ còn vài chục nghìn đồng, vừa đủ để bắt chuyến xe buýt về quê. Nhưng bà không hề thấy tiếc. Trong lòng bà lúc ấy chỉ có một suy nghĩ duy nhất, con trai mình rồi sẽ có tương lai, rồi sẽ không phải sống cuộc đời lam lũ như mẹ nữa. Chồng bà mất khi mình mới 4 tuổi. Một cơn bạo bệnh đã cướp đi người đàn ông trụ cột của gia đình chỉ trong vài tháng ngắn ngủi. Ngày đưa chồng ra nghĩa trang, bà ôm đứa con trai nhỏ vào lòng, nhìn ngôi mộ đất còn mới mà tự nhủ, từ hôm nay mình phải vừa làm cha vừa làm mẹ. Những năm tháng sau đó là chuỗi ngày dài đầy nước mắt và mồ hôi. Ban ngày bà cấy lúa thuê nhổ cỏ, gặt lúa, ai thuê gì làm nấy. Tối đến, bà lại sang quán ăn trong xã rửa bát, dọn dẹp để kiếm thêm vài chục nghìn đồng. Có những hôm mùa đông rét cắt da cắt thịt, đôi bàn tay nứt nẻ đến bật máu vì ngâm nước quá lâu, nhưng bà vẫn cắn răng chịu đựng. Mỗi khi nhìn về căn nhà nhỏ nơi mình đang ngồi học dưới ánh đèn vàng leo lét, mọi mệt mỏi dường như tan biến. Nhà nghèo đến mức có những ngày trong nồi chỉ còn vài củ khoai luộc. Bà luôn nói mình đã ăn ở ngoài đồng rồi lặng lẽ đẩy bát cơm đầy hơn về phía con. Mình còn nhỏ nên tin lời mẹ. Chỉ đến nhiều năm sau, anh mới biết những ngày ấy mẹ mình thường nhịn đói để dành phần cơm ít ỏi cho con. Bộ quần áo bà mặc năm này qua năm khác được vá chẳng vá đụp. Đôi dép nhựa mòn đến mức gần đứt quai, bà vẫn cố đi thêm vì nghĩ rằng mua đôi dép mới sẽ tốn tiền, còn số tiền ấy có thể mua thêm vài quyển vở cho con. Mình lớn lên trong tình yêu thương, âm thầm ấy. Cậu hiểu nhà mình nghèo nên học rất chăm. Những tấm giấy khen được treo kín bức tường gỗ cũ kỹ. Mỗi lần nhìn thấy tên con được xướng lên trong lễ tổng kết, bà Lan lại đứng lẫn trong đám đông, lặng lẽ lau nước mắt vì hạnh phúc. Bà thường khoe với hàng xóm rằng con trai mình sau này sẽ học đại học, sẽ có công việc tốt và sẽ không phải còng lưng ngoài đồng như mẹ. Có người cười, bảo nhà nghèo thì mơ làm gì cho cao. Nhưng bà chị cười hiền, bà tin vào con hơn tin vào chính bản thân mình. Đến năm Minh thi đại học, bà Lan gần như thức trắng nhiều đêm. Không phải vì lo con thi không đỗ, mà vì lo nếu con đỗ thì lấy đâu ra tiền cho con nhập học. Đúng như bà mong đợi, mình đỗ vào một trường đại học lớn trên thành phố. Cả làng kéo đến chúc mừng. Ai cũng khen bà có phúc vì nuôi được người con học giỏi. Nhưng đằng sau những lời chúc ấy là nỗi lo canh cánh trong lòng người mẹ. Hôm sau, bà lặng lẽ mang đôi bông tai vàng, món quà cưới duy nhất chồng để lại, ra tiệm vàng bán đi. Cầm số tiền trên tay, bà đứng rất lâu trước cửa tiệm. Đó không chỉ là một món trang sức, mà là ký ức cuối cùng về người chồng đã khuất. Thế nhưng bà không hề do dự. Với bà, tương lai của con luôn quan trọng hơn tất cả. Suốt 4 năm đại học, tháng nào bà cũng cố gửi tiền cho Minh, dù chỉ là vài trăm nghìn đồng. Có tháng mất mùa,
Bà phải vay hàng xóm để gửi tiền trước rồi sau đó đi làm thuê trả nợ. Mỗi lần Minh gọi điện hỏi mẹ có khỏe không, bà đều cười bảo mọi thứ vẫn ổn, rằng ở quê lúa năm nay tốt lắm, rằng mẹ vẫn ăn ngon ngủ yên. Bà giấu con chuyện mình bị đau lưng, giấu cả những lần ngất ngoài đồng vì làm việc quá sức. Bà chỉ mong con yên tâm học hành, không phải bận lòng về mẹ. Rồi ngày Minh tốt nghiệp cũng đến. Nhìn con trai trong bộ lễ phục cử nhân, bà Lan đứng dưới hàng ghế phụ huynh mà khóc không thành tiếng. Đó là khoảnh khắc bà cảm thấy mọi gian khổ suốt hơn 20 năm qua cuối cùng cũng được đền đáp. Không lâu sau, Minh tìm được việc làm với mức lương khá. Mỗi lần gọi điện về, anh đều nói sẽ cố gắng làm việc để mẹ được hưởng những ngày tháng an nhàn. Bà Lan nghe mà lòng tràn ngập hy vọng. Bà tưởng tượng một ngày nào đó mình sẽ được lên thành phố sống cùng con, mỗi sáng nấu bữa cơm, chiều đón cháu đi học, tối cả gia đình quây quần bên nhau. Đó là giấc mơ giản dị mà bà đã gìn giữ suốt cả cuộc đời. Nhưng bà không hề biết rằng, cũng từ lúc ấy, cuộc đời mình sắp bước sang một ngã rẽ đầy nước mắt. Và người khiến trái tim bà tổn thương sâu sắc nhất lại chính là người con trai mà bà đã đánh đổi cả tuổi xuân để nuôi lớn. Những ngày đầu sau khi cưới, căn nhà lúc nào cũng tràn ngập tiếng cười. Bà Lan coi Hương như con gái ruột. Mỗi sáng bà dậy từ rất sớm, lặng lẽ đi chợ mua những món tươi ngon nhất về nấu cho cả nhà. Bà biết con dâu làm việc văn phòng, áp lực nhiều nên luôn cố gắng làm hết việc nhà để Hương có thời gian nghỉ ngơi. Quần áo của hai vợ chồng được bà giặt giũ, phơi phóng gọn gàng. Nhà cửa lúc nào cũng sạch sẽ, cơm nước luôn nóng hổi khi hai con đi làm về. Nhiều người hàng xóm gặp bà đều cười bảo, có mẹ như chị, vợ chồng trẻ sướng thật. Mỗi lần nghe vậy, bà chỉ cười hiền. Với bà, nhìn thấy con trai và con dâu sống hạnh phúc đã là niềm vui lớn nhất. Thế nhưng, cuộc sống chung dưới một mái nhà vốn chưa bao giờ là điều dễ dàng. Sự khác biệt giữa hai thế hệ dần dần hiện ra từ những điều rất nhỏ, nhỏ đến mức chẳng ai nghĩ một ngày nào đó chúng lại trở thành khoảng cách không thể hàn gắn. Bà Lan quen lối sống của người quê. Bà dậy từ 5 giờ sáng mở cửa cho không khí trong lành tràn vào nhà, quét sân, tưới cây rồi chuẩn bị bữa sáng. Hương lại quen nhịp sống nơi thành phố. Sau những ngày làm việc mệt mỏi, cô chỉ muốn ngủ thêm một chút vào cuối tuần. Tiếng chổi tre quét sân, tiếng mở cửa hay tiếng nồi niêu trong bếp đôi khi vô tình làm cô thức giấc. Ban đầu Hương chỉ góp ý nhẹ nhàng, bà Lan nghe xong liền xin lỗi rồi cố gắng làm thật khẽ. Nhưng có những thói quen đã gắn bó hàng chục năm, đâu thể chỉ sau 1-2 ngày là thay đổi hoàn toàn. Trong bữa ăn cũng vậy, bà Lan thích những món ăn dân dã như cá kho, canh rau, cà muối. Bà luôn nghĩ ăn đơn giản sẽ tốt cho sức khỏe và tiết kiệm. Hương lại thích những món hiện đại, đôi khi chỉ muốn đặt đồ ăn bên ngoài cho nhanh vì đi làm về đã quá mệt. Mỗi lần thấy con dâu gọi đồ ăn, bà chỉ vô tư nói một câu, ở nhà có cơm rồi, đặt chi cho tốn tiền. Bà nói bằng sự tiếc của người từng sống qua những tháng ngày thiếu thốn, nhưng Hương lại cảm thấy mình bị phán xét. Cô không đáp lại, chỉ im lặng. Chính những sự im lặng ấy đã bắt đầu tích tụ thành những khoảng cách vô hình. Minh ở giữa hai người phụ nữ mà anh đều yêu thương. Ban đầu, anh vẫn luôn cố gắng dung hòa. Anh hiểu mẹ đã vất vả cả đời vì mình, cũng hiểu vợ cần có không gian riêng sau một ngày làm việc. Mỗi khi hai người có chút hiểu lầm, anh đều cười xòa cho qua chuyện. Anh tin rằng chỉ cần thời gian trôi qua, mọi người sẽ hiểu nhau hơn. Nhưng anh đã đánh giá quá thấp sức nặng của những mâu thuẫn nhỏ diễn ra lặp đi lặp lại mỗi ngày. Có những buổi tối, Hương ngồi cạnh chồng rồi thở dài, em không ghét mẹ. Em chỉ thấy mình lúc nào cũng phải để ý từng lời nói, từng việc làm. Đây là nhà của vợ chồng mình, nhưng em lại có cảm giác mình là người ở nhờ. Mình nghe xong chỉ biết im lặng. Anh thương vợ vì cô thật sự có những áp lực của riêng mình. Anh cũng thương mẹ vì anh biết mẹ chưa bao giờ cố ý làm tổn thương ai. Nhưng sự im lặng của Minh lại vô tình khiến mọi chuyện ngày càng đi xa. Những lời tâm sự dần trở thành những lời than phiền. Hương bắt đầu kể nhiều hơn về những điều khiến cô không hài lòng. Mỗi lần như vậy, mình đều cố giải thích rằng mẹ chỉ quen cách sống cũ, không có ý xấu. Hương gật đầu, nhưng rồi hôm sau, một câu chuyện khác lại xảy ra. Cứ như vậy, ngày này qua ngày khác, những điều nhỏ bé cứ chồng chất lên nhau như từng hạt cát, đến một lúc nào đó đủ lớn để tạo thành một bức tường ngăn cách. Bà Lan cũng cảm nhận được sự thay đổi ấy. Người mẹ vốn tinh ý ấy nhận ra con dâu không còn cười nhiều với mình như trước. Bà cũng thấy con trai mỗi ngày một ít nói hơn. Từ đó, bà bắt đầu thu mình lại. Bà không còn chủ động góp ý bất cứ điều gì. Thấy con dâu đặt đồ ăn, bà không nói nữa. Thấy điện sáng cả đêm, bà cũng lặng lẽ đi ngủ. Có những hôm cả gia đình ăn cơm, bà chỉ gắp vài miếng rồi xin phép vào phòng nghỉ sớm. Không phải vì bà mệt,
mà vì bà sợ sự có mặt của mình khiến hai con không được tự nhiên. Một buổi chiều, bà vô tình nghe thấy Hương nói chuyện điện thoại với bạn. Hương không hề nói xấu mẹ chồng, chỉ nhẹ nhàng bảo rằng sống chung nhiều thế hệ thật sự rất khó, rằng cô luôn cảm thấy áp lực vì sợ làm điều gì đó không vừa ý. Bà Lan đứng lặng ngoài cửa. Bà không giận con dâu. Ngược lại, bà bắt đầu tự trách mình. Bà nghĩ có lẽ mình già rồi, cách sống của mình đã không còn phù hợp với người trẻ nữa. Từ hôm ấy, bà càng sống lặng lẽ hơn, cố gắng để mình giống như một cái bóng trong chính ngôi nhà mà phần lớn tiền tích góp cả đời bà đã góp vào để mua. Nhưng có những khoảng cách không thể chỉ một người cố gắng là đủ. Một tối cuối tuần, sau một cuộc tranh luận căng thẳng, Hương bật khóc. Cô nói trong nước mắt, em không muốn mỗi ngày về nhà đều thấy nặng nề như thế này. Em chỉ mong có một không gian riêng để vợ chồng mình tự xây dựng cuộc sống. Những lời nói ấy không xuất phát từ sự căm ghét, mà từ cảm giác bế tắc của một người trẻ chưa tìm được cách dung hòa với thế hệ trước. Mình ngồi rất lâu, anh nhìn sang mẹ rồi nhìn sang vợ. Chưa bao giờ anh thấy mình khó xử đến vậy. Đêm hôm đó, mình gần như thức trắng. Trong đầu anh là hình ảnh người mẹ tần tảo đội nắng đội mưa nuôi mình khôn lớn. Nhưng bên cạnh đó là người vợ đang mong muốn có một mái ấm đúng nghĩa theo cách cô hình dung. Anh tự hỏi mình phải làm gì để không làm tổn thương cả hai. Thế nhưng cuộc sống đôi khi không cho người ta một lựa chọn hoàn hảo. Sáng hôm sau, mình bước chậm về phía căn phòng nhỏ của mẹ. Anh đứng rất lâu trước cửa rồi mới đủ can đảm gõ nhẹ. Bà Lan đang ngồi vá lại chiếc áo cũ đã sờn vai. Thấy con vào, bà mỉm cười hỏi, hôm nay con không đi làm à? Nụ cười hiền lành ấy khiến cổ họng Minh nghẹn lại. Anh ngồi xuống cạnh mẹ, hai bàn tay đan vào nhau vì căng thẳng. Mãi một lúc lâu, anh mới cất tiếng, mẹ, con muốn nói với mẹ một chuyện. Bà Lan nhìn con bằng ánh mắt dịu dàng. Có lẽ, bằng trực giác của một người mẹ, bà đã đoán được điều gì đó. Minh cúi đầu, giọng run run, mẹ, hay là mẹ về quê ở một thời gian nhé. Khi mọi chuyện ổn hơn, con sẽ đón mẹ lên. Căn phòng bỗng im phăng phắc. Chiếc kim trên tay bà khựng lại. Bà không khóc, cũng không trách móc. Bà chỉ nhìn con thật lâu rồi hỏi rất khẽ, như sợ chính mình nghe thấy câu trả lời, con đang muốn mẹ đi thật sao? Mình vẫn cúi đầu. Anh không đủ can đảm nhìn vào mắt mẹ. Sự im lặng của anh chính là câu trả lời. Bà Lan khẽ gật đầu. Gương mặt bà bình thản đến lạ, nhưng trong đôi mắt đã ánh lên một nỗi buồn sâu thẳm. Bà đứng dậy, mở chiếc tủ cũ, lấy vài bộ quần áo đã bạc màu, gấp ngay ngắn cho vào chiếc túi vải. Bà không mang theo nhiều thứ, bởi cả cuộc đời bà vốn cũng chẳng có gì đáng giá ngoài những kỷ niệm về con. Trước khi bước ra khỏi cửa, bà quay lại nhìn căn nhà một lần cuối. Nơi đây có biết bao hy vọng của bà, có số tiền dành dụm suốt mấy chục năm, có cả những giấc mơ về một tuổi già bình yên bên con cháu. Bà nhìn Minh, nở một nụ cười gượng gạo rồi nói, mẹ chỉ mong các con sống hòa thuận. Chỉ cần các con hạnh phúc là mẹ yên lòng. Nói xong, bà lặng lẽ bước đi. Bóng lưng người mẹ nhỏ dần dưới ánh nắng chiều, cô độc và chậm chạp. Minh đứng chết lặng trước hiên nhà. Anh tự nhủ rồi sẽ sớm đón mẹ về. Anh không hề biết rằng quyết định trong ngày hôm ấy sẽ trở thành nỗi day dứt lớn nhất theo anh suốt quãng đời còn lại. Ngày bà Lan rời khỏi căn nhà của con trai, bà không mang theo sự oán trách. Chiếc túi vải cũ trên vai chỉ có vài bộ quần áo đã bạc màu, một chiếc khăn len tự đan từ nhiều năm trước và chiếc hộp gỗ nhỏ cất giữ những tấm ảnh của Minh từ thuở bé. Bà bước đi rất chậm, không phải vì chiếc túi quá nặng, mà bởi trái tim của một người mẹ lúc ấy dường như đã chất đầy những điều không thể gọi thành tên. Trên suốt quãng đường về quê, bà nhiều lần đưa tay lau nước mắt, rồi lại tự mỉm cười an ủi chính mình. Bà luôn tự nhủ rằng con trai không phải là đứa con bất hiếu. Nó chỉ đang đứng giữa hai người phụ nữ quan trọng nhất cuộc đời và đã chọn cách mà nó nghĩ là tốt nhất. Là mẹ, bà không nỡ trách con. Nếu có trách, bà chỉ trách số phận đã để gia đình mình rơi vào hoàn cảnh ấy. Trở về quê, bà ở nhờ trong căn nhà nhỏ cũ của người em họ. Căn nhà đơn sơ nằm nép mình cuối làng, mùa hè nóng hầm hập, mùa đông gió lùa qua từng khe cửa. Mỗi sáng, bà vẫn thức dậy từ rất sớm, quét sân, tưới mấy chậu hoa rồi ra chợ bán vài mớ rau tự trồng sau vườn để kiếm thêm chút tiền sinh hoạt. Người trong làng nhiều lần hỏi vì sao không lên sống với con trai cho đỡ vất vả. Bà chỉ cười hiền rồi nói rằng con bận công việc, bà ở quê quen rồi, lên thành phố lại thấy nhớ làng xóm. Không ai biết phía sau nụ cười bình thản ấy là biết bao nỗi tủi thân được bà cất giấu trong lòng. Buổi tối là khoảng thời gian cô đơn nhất. Sau bữa cơm đạm bạc chỉ có bát canh rau và quả trứng luộc, bà thường lấy chiếc hộp gỗ cũ ra ngắm. Trong hộp là từng tấm ảnh của Minh từ ngày còn bé xíu, ảnh ngày đầu tiên đến trường, ngày nhận giấy khen, ngày mặc áo cử nhân.
Có những tấm ảnh đã ngả màu theo năm tháng, nhưng bà vẫn lau rất cẩn thận, rồi mỉm cười như thể con trai vẫn còn đang ở trước mặt mình. Mỗi lần nhớ con, bà lại tự nói một mình, không biết hôm nay nó có ăn uống đúng giờ không, công việc có mệt lắm không. Tình yêu của người mẹ vốn lạ lắm. Dù con có làm mình tổn thương đến đâu, điều đầu tiên mẹ nghĩ đến vẫn là con có khỏe hay không. Thỉnh thoảng mình cũng gọi điện về. Cuộc gọi thường rất ngắn. Anh hỏi mẹ dạo này thế nào, có thiếu thốn gì không? Bà luôn trả lời bằng một giọng vui vẻ rằng mình khỏe, rằng rau ngoài vườn tốt lắm, rằng bà con lối xóm ai cũng quý. Bà không bao giờ kể những đêm mình đau lưng đến không ngủ được, cũng không nói những hôm trái gió trở trời, phải tự lần mò đi bệnh viện một mình. Bà sợ nếu nói ra, con sẽ lo lắng. Bà càng không muốn con vì mình mà xảy ra mâu thuẫn với vợ. Sau mỗi cuộc gọi, bà đều ngồi rất lâu nhìn vào chiếc điện thoại cũ. Bà muốn gọi lại để hỏi thêm vài câu, muốn nghe giọng con lâu hơn một chút, nhưng rồi lại thôi. Bà sợ làm phiền. Còn Minh, sau khi mẹ rời đi, cuộc sống tưởng như sẽ nhẹ nhàng hơn. Quả thật những va chạm trong gia đình ít dần. Hương cũng thoải mái hơn vì có không gian riêng. Nhưng điều kỳ lạ là căn nhà bỗng trở nên lạnh lẽo. Mỗi sáng không còn mùi cơm nóng từ căn bếp nhỏ, không còn tiếng gọi hai con dậy ăn sáng, không còn bóng dáng người mẹ lom khom tưới cây ngoài hiên. Chiếc ghế nơi bà thường ngồi vẫn ở đó, nhưng mãi mãi trống không. Có nhiều hôm đi làm về Minh vô thức gọi, mẹ ơi, rồi chợt nhớ mẹ đã không còn ở đây nữa. Trong lòng anh bỗng dâng lên một cảm giác trống trải khó tả. Một lần dọn lại kho đồ, Minh vô tình nhìn thấy chiếc áo cũ mình từng mặc thời cấp 3. Trong túi áo vẫn còn một mảnh giấy nhỏ. Đó là nét chữ của mẹ, con trai cố gắng học nhé. Mẹ tin con. Chỉ mấy dòng chữ đơn giản thôi mà khiến mắt anh cay xè. Anh chợt nhớ đến những ngày mưa mẹ đổi áo tơi đi đón mình, nhớ những buổi tối mẹ thức khuya phá áo, nhớ cả những bữa cơm mà mẹ luôn nói mình đã ăn rồi để nhường phần ngon cho con. Ký ức cứ thế ùa về, nhưng vì sĩ diện, vì nghĩ rằng rồi sẽ có dịp, anh vẫn chưa một lần về quê đón mẹ. Thời gian trôi đi rất nhanh, 3 năm tưởng dài, nhưng hóa ra chỉ như một cái chớp mắt. Một buổi sáng mùa đông, khi mình đang họp thì điện thoại rung lên liên tục. Đầu dây bên kia là giọng người hàng xóm ở quê nghẹn ngào, cháu về ngay đi, mẹ cháu bị đột quỵ rồi. Cả người Minh bủn rủn, chiếc điện thoại suýt rơi khỏi tay. Anh lao ra xe, phóng như bay trên con đường về quê. Suốt quãng đường dài, trong đầu anh chỉ có một suy nghĩ, mẹ nhất định phải chờ con. Chỉ cần mẹ khỏe lại, con sẽ đón mẹ về. Con sẽ xin lỗi, mẹ, con sẽ bù đắp tất cả. Nhưng cuộc đời không phải lúc nào cũng cho con người cơ hội sửa sai. Khi mình bước vào căn nhà nhỏ, mọi thứ đều đã quá muộn. Người mẹ gầy gò nằm lặng yên trên chiếc giường tre cũ. Khuôn mặt bà bình thản như đang ngủ. Đôi bàn tay chai sạn từng ôm anh vào lòng khi còn bé giờ đã lạnh ngắt. Mình quỳ sụp xuống bên giường, nắm chặt lấy bàn tay mẹ mà bật khóc nức nở. Anh gọi, mẹ ơi, con về rồi. Mẹ mở mắt nhìn con đi, nhưng căn phòng chỉ còn tiếng khóc nghẹn của người con trai và sự im lặng đến đau lòng. Người em họ của bà Lan lặng lẽ đưa cho mình chiếc hộp gỗ mà bà luôn giữ bên mình. Bên trong vẫn là những tấm ảnh cũ, những tờ giấy khen của anh từ thuở nhỏ, chiếc xe đồ chơi bằng nhựa đã gãy một bánh và một cuốn sổ tay cũ. Mình run run mở từng trang. Đó là cuốn nhật ký mẹ viết trong những năm sống xa con. Mỗi trang chỉ vài dòng ngắn ngủi nhưng chứa đựng biết bao yêu thương. Hôm nay Minh gọi điện, nghe giọng con hơi mệt, chắc công việc nhiều. Không biết sinh nhật năm nay con có nhớ ăn bát mì mẹ vẫn hay nấu không? Hôm nay trời lạnh, chỉ mong con mặc đủ ấm. Không có một dòng nào oán trách, không có một lời nào nhắc đến nỗi đau của chính mình. Tất cả đều chỉ là sự lo lắng dành cho con trai. Ở trang cuối cùng bà viết, nếu một ngày mẹ không còn nữa, con đừng tự trách mình. Làm cha mẹ, ai cũng chỉ mong con được bình an. Nếu có điều gì mẹ tiếc, thì chỉ là chưa kịp nấu cho con thêm một bữa cơm, chưa kịp ôm cháu nội vào lòng nhiều hơn. Con hãy yêu thương vợ con, nuôi dạy các con nên người và đừng bao giờ để chúng phải hối hận vì chưa kịp yêu thương cha mẹ khi còn có thể. Chỉ cần con sống tử tế và hạnh phúc, mẹ ở nơi nào cũng sẽ mỉm cười. Đọc đến đó, mình không còn đứng vững. Anh ôm cuốn sổ vào ngực rồi khóc như một đứa trẻ. Những giọt nước mắt của anh rơi xuống từng trang giấy đã ngả màu. Anh chợt hiểu rằng người mẹ ấy chưa từng ghét bỏ mình, chưa từng xem mình là đứa con bất hiếu. Bà chỉ lặng lẽ yêu thương cho đến hơi thở cuối cùng. Nhưng chính điều đó lại khiến nỗi ân hận trong anh càng lớn hơn gấp bội. Sau đám tang mẹ, mình không trở về thành phố ngay. Anh ở lại căn nhà nhỏ thêm vài ngày để dọn dẹp những kỷ vật của mẹ. Mỗi góc nhà đều gợi nhắc về bà. Chiếc bếp cũ vẫn còn treo chiếc vá sứt cán. Ngoài hiên,
mấy chậu hoa bà chăm sóc vẫn nở rực rỡ như đang chờ chủ nhân trở về tưới nước. Trên chiếc bàn gỗ là đôi kính lão và cuộn len bà đang đan dở một chiếc khăn. Hỏi người em họ, anh mới biết bà định đan khăn để mùa đông tới gửi lên thành phố cho con trai, vì nghe dự báo năm ấy sẽ rất lạnh. Ngày trở về mình mang theo chiếc hộp gỗ và cuốn nhật ký của mẹ. Từ hôm đó, anh thay đổi rất nhiều. Anh dành nhiều thời gian hơn cho gia đình, thường xuyên đưa vợ con về thăm quê, chăm sóc phần mộ của mẹ và dạy các con biết kính trọng ông bà. Có lần, con trai nhỏ hỏi, bố ơi, sao bố hay ngồi trước ảnh bà nội vậy? Mình ôm con vào lòng, khẽ đáp, vì bố đang nhớ người đã yêu bố nhiều nhất trên đời. Người ta thường nghĩ rằng cha mẹ sẽ mãi ở đó để chờ mình trưởng thành, để chờ một lời xin lỗi hay một cái ôm. Nhưng thời gian không bao giờ quay ngược. Có những lời yêu thương, nếu không nói hôm nay thì ngày mai có thể đã không còn cơ hội. Có những bữa cơm, nếu cứ hẹn lần sau thì sẽ chẳng còn lần sau nữa. Và có những người, khi còn sống ta vô tình xem sự hiện diện của họ là điều hiển nhiên, để rồi khi mất đi mới nhận ra khoảng trống họ để lại là điều không gì trên đời có thể lấp đầy. Nếu bạn vẫn còn cha mẹ bên cạnh, xin hãy dành cho họ một cuộc gọi, một bữa cơm, một cái ôm hay đơn giản chỉ là vài phút lắng nghe. Bởi yêu thương lớn nhất không phải là những điều vĩ đại, mà là biết trân trọng những người thân yêu khi họ vẫn còn ở ngay bên cạnh mình. Có một sự thật mà ai trong chúng ta rồi cũng sẽ phải đối diện, cha mẹ sẽ không thể đi cùng con suốt cuộc đời. Điều duy nhất họ mong mỏi không phải là những món quà đắt tiền, những căn nhà lớn hay những lời hứa hẹn cho tương lai. Thứ họ cần chỉ là sự quan tâm khi còn có thể, một bữa cơm sum vầy, một cuộc điện thoại hỏi han, hay đơn giản là được nghe con gọi 2 tiếng mẹ ơi, bố ơi bằng tất cả yêu thương. Đừng để đến một ngày, khi đứng trước di ảnh của cha mẹ, chúng ta mới nghẹn ngào nói lời xin lỗi. Bởi lúc ấy, nước mắt có nhiều đến đâu cũng không thể đổi lấy thêm một lần được nắm bàn tay đã nuôi mình khôn lớn, không thể đổi lấy thêm một lần được nghe tiếng mẹ dặn dò hay tiếng cha hỏi han. Có những mất mát, một khi đã xảy ra, sẽ trở thành nỗi day dứt theo ta suốt phần đời còn lại. Hãy yêu thương cha mẹ khi họ vẫn còn khỏe mạnh. Hãy bao dung với những khác biệt của tuổi già. Hãy nhớ rằng, trước khi trở thành cha mẹ của chúng ta, họ cũng từng là những người trẻ với biết bao ước mơ, nhưng đã sẵn sàng gác lại tất cả chỉ để con mình có một cuộc sống tốt đẹp hơn. Nếu câu chuyện hôm nay chạm đến trái tim của bạn, hãy dành một phút để nghĩ về cha mẹ mình. Nếu họ vẫn còn bên cạnh, đừng ngần ngại gọi điện hoặc trở về nhà ôm họ một cái. Đừng chờ đến ngày mai, bởi không ai biết ngày mai sẽ mang đến điều gì. Còn bây giờ, tôi muốn hỏi bạn một điều, nếu được nói một câu với mẹ hoặc cha ngay lúc này, bạn sẽ nói gì? Hãy để lại câu nói ấy dưới phần bình luận. Biết đâu, những dòng chia sẻ của bạn sẽ khiến một ai đó nhận ra rằng mình vẫn còn cơ hội để yêu thương và báo hiếu khi chưa quá muộn. Nếu bạn thấy câu chuyện ý nghĩa, đừng quên nhấn like, đăng ký kênh và chia sẻ video để lan tỏa những giá trị về tình thân đến nhiều người hơn. Biết đâu, chỉ một lần chia sẻ của bạn hôm nay cũng có thể giúp một người con thay đổi cách đối xử với cha mẹ mình trước khi mọi lời xin lỗi đều trở nên quá muộn. Xin cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Hẹn gặp lại trong những câu chuyện đầy ý nghĩa tiếp theo. Chúc bạn và gia đình luôn bình an, yêu thương và trân trọng nhau trong từng khoảnh khắc còn được ở bên nhau.